Xin kính chào quý vị và các bạn. Xin mời quý vị và các bạn đến với chuyên đề nhận định thị trường cá ngừ hàng tháng của Vasep số tháng 2 năm 2022. Kính thưa quý vị, ngay từ đầu năm 2022, xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam đã tăng tốc. Theo số liệu thống kê của Hải quan Việt Nam, kim ngạch xuất khẩu cá ngừ tháng 1 năm 2022 đạt gần 88 triệu đô, tăng 108% so với cùng kỳ năm 2021. Nguyên nhân của sự tăng trưởng này là do dịch bệnh Covid đã được kiểm soát. Doanh nghiệp chủ động nắm bắt thông tin thị trường, tận dụng tốt xu hướng gia tăng nhu cầu trên thị trường thế giới để tăng thêm thị phần. Bên cạnh đó, các nhà máy tăng công suất để đáp ứng các đơn hàng xuất khẩu và tận dụng các ưu đãi từ các hiệp định thương mại như Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP và Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và EU EVFTA. Hiện xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam sang các thị trường chính đều tăng, trừ Trung Quốc. Cụ thể, xuất khẩu cá ngừ sang Mỹ đạt 44 triệu đô, tăng 5% so với tháng 12 năm 2021 và tăng 210% so với tháng 1 năm 2021. Xuất khẩu sang EU tăng 82% đạt 15 triệu đô. Trong đó, Hà Lan, Đức và Lithuania là 3 thị trường dẫn đầu về nhập khẩu cá ngừ của Việt Nam trong khối thị trường này. Nhìn chung so với cùng kỳ, xuất khẩu cá ngừ sang hầu hết các thị trường trong khối EU đều tăng. Tại khối thị trường CPTPP, xuất khẩu sang một số thị trường trong khối này sau khi sụt giảm trong quý 4 năm 2021 đã khởi sắc trong tháng đầu năm 2022 như Canada và Peru tăng lần lượt là 26% và 2.289%, trong khi đó xuất khẩu sang Nhật Bản tiếp tục sụt giảm 17%. Trong tháng 1 năm 2022, tỉnh Khánh Hòa tiếp tục dẫn đầu cả nước về xuất khẩu cá ngừ với giá trị gần 40 triệu đô, chiếm 45% tổng kim ngạch xuất khẩu. Đứng sau Khánh Hòa là Bình Định với doanh số xuất khẩu cá ngừ đạt 11 triệu đô, chiếm trên 13%, và Long An với gần 7,7 triệu đô, chiếm 9%. Ngoài ra, Phú Yên, Thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương là những địa phương có doanh số xuất khẩu cá ngừ đáng kể, chiếm từ 6 đến 8%. Hiện cả nước có 72 doanh nghiệp tham gia xuất khẩu cá ngừ. Dẫn đầu trong số các công ty này là BD-Fisco, Dragonway, Titico, Highland Dragon và Nha Trang Bay. Tổng kim ngạch xuất khẩu của cả 5 công ty này chiếm gần 46% tổng kim ngạch xuất khẩu cá ngừ của cả nước. Dự báo năm 2022, ngành cá ngừ sẽ tiếp tục đối mặt với nhiều thách thức như hoạt động giao thương giữa các quốc gia vẫn còn khó khăn, giá cước vận tải biển vẫn cao, cùng với đó là sự thay đổi về các quy định kiểm dịch, kiểm tra an toàn thực phẩm với hàng nhập khẩu ở nhiều quốc gia khắt khe hơn, sẽ là những thách thức mà doanh nghiệp xuất khẩu cá ngừ sẽ phải đối mặt. Tuy nhiên, hiện các thị trường đã mở cửa trở lại và nhu cầu của các chuỗi dịch vụ thực phẩm tại các nước tăng lên sẽ thúc đẩy nhu cầu nhập khẩu. Do đó, xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam sẽ tiếp tục tăng trưởng trong những tháng tới. Những thông tin và dữ liệu chi tiết hơn về sản xuất và xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam cũng như nhu cầu của thị trường thế giới đều được đăng tải trong bản tin thương mại thủy sản hàng tuần của Vasep. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe. Nguyễn Hà, chuyên gia ngành hàng cá ngừ Vasep.